everybody, welcome back to another lesson of Unit 13. So last time we covered the lesson 8 already, right? You remember the name of lesson 8? Lesson 8 is sports, right? It's about many types of sports. So today we are going to move on to lesson B, come and play. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với tiếng Anh 7 của chúng ta ngày hôm nay. Và bài học của chúng ta hôm nay sẽ là tiếp tục của lần trước. Vì lần trước chúng ta đã học xong bài A rồi. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với bài B. Trong bài A thì các bạn đã được biết đến một số những cái môn thể thao là nổi tiếng và phổ biến trên thế giới, đúng không? Hôm nay chúng ta sẽ học bài B mang tên là Come and Play, tới và cùng nhau chơi. Okay, so let's move on to the first part of the lesson. And as always, the first part is the things that you need to know before you start. Okay. Now, after this lesson, I'm expecting all of you to be able to ask people to join in an activity. Okay? Thì trong bài học này, bạn sẽ biết cách để mời mọi người xung quanh tham gia một cái hoạt động cùng với bạn ha. Accept or refuse an invitation. Và các bạn, những người được mời đó, có thể chọn cách là nhận lời mời hoặc là từ chối ha. And use must, have to, ought to, should. Hôm nay chúng ta sẽ học 4 modal verb. Must, have to, ought to, should. Và dùng những cái modal verbs này để tạo thành lời mời hoặc là tạo thành các bạn từ chối hoặc là nhận lời mời. Okay. So let's go on to the first part of our lesson, which is the listening part. And for this part, you will have to listen to a conversation between two friends, and they are going to talk about one popular sport here in Vietnam, which is table tennis. Okay. So do you love table tennis? I don't know how to play, but I do love watching table tennis, okay, because it's fun and it's really interesting watching people play. Now, this is table tennis, and what do our friends talk about? Let's listen to the conversation between them one time. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe câu chuyện giữa hai người bạn. Họ sẽ cùng rủ nhau chơi một môn thể thao rất là phổ biến ở Việt Nam, đó chính là môn bóng bàn. Okay, và các bạn sẽ nghe cuộc nói chuyện này một lần để xem họ nói về những gì nhé. Would you like to play table tennis, Nam? I'd like to, but I can't. That's too bad. I have some homework. I ought to finish it before I play table tennis. Yes, you must do your homework first, but I'll wait for you. It'll take me a few more minutes. No problem. I also have to finish this question for maths tomorrow. Okay, I've finished. Oh, I don't have my table tennis paddles with me. Do you have a spare one? Yes, I do. Can I borrow it? Sure. Here you are. Thanks. Okay, let's go. Okay, so you listen to the story, to the conversation, right? Okay, so you listen to the conversation between Ba and Nam, right? Now we will read the conversation together to see what they talked about, okay? Now, would you like to play table tennis, Nam? Thường thì các bạn muốn mời một ai đó làm hoạt động gì đó, một cách lịch sự các bạn sẽ dùng mẫu câu là would you like ha? Would you like to play table tennis, Nam? I like to, but I can't. Mình muốn lắm chứ nhưng mà mình không thể. That's too bad. Vậy thì buồn quá. I have some homework. I ought to finish it before I play table tennis. Mình có bài tập về nhà, mình phải làm nó xong trước khi mình đi chơi bóng bàn. Yes, you must do your homework first, but I'll wait for you. Đúng rồi, bạn phải làm bài tập trước, nhưng mà mình sẽ đợi bạn. It'll take me a few more minutes. Nhưng mà làm bài tập này thì một vài phút nữa mới xong đó nha. No problem, I also have to finish this question for maths tomorrow. Không có vấn đề gì đâu, mình cũng phải làm xong cái câu và bài tập toán này cho bài tập toán ngày mai nữa. Okay, I finished. Oh, I don't have my table tennis paddles with me. Do you have a spare one? Rồi, mình làm xong rồi. Nhưng mà mình không có mang theo mấy cái vợt đánh bóng bàn ở đây. Vậy bạn còn dư cái nào không? Okay. Now, you know the conversation. It's time for you to answer the questions. First question we have is, what should Nam do before he plays table tennis? Trước khi Nam chơi bóng bàn thì cậu ấy nên làm gì? Well, he must finish his homework before he plays table tennis. Trước khi đi chơi bóng bàn thì bạn ấy phải làm xong bài tập về nhà đã. Now, when will Nam be ready? Khi nào thì Nam sẽ sẵn sàng? Nam will be ready in a few minutes. Ok, một vài phút nữa khi cậu ấy làm xong thì cậu ấy sẽ sẵn sàng hả? What will Ba do? Vậy thì Ba sẽ làm gì? Ba will finish a question for math. Các bạn nhớ không? Ba nói là Ba còn một bài tập toán chưa làm. Thì bây giờ cậu ấy sẽ làm ha. Ba will finish a question for math.
Now, how many paddles does bà have? Vậy thì cậu ấy có bao nhiêu cây vợt? Well, he has 2 paddles, one for him and one for Nam. Okay. Now, there's a few sentences in the listening passage that you need to remember. They are: I ought to finish it before I play table tennis. Ở đây các bạn chú ý đến từ ought to. You must do your homework first. Bạn phải làm bài tập trước. I also have to finish this question for math tomorrow. Mình còn phải làm cái câu hỏi cho bài tập toán nữa, mình cũng phải làm nữa. The most important part of our lesson today: how to use must, have to, ought to, and should. Now, to make it easier for you, I will put them into 2 groups. The first one contains must and have to. Now, must and have to primarily express a firm obligation or necessity. Thường thì must and have to sự được dùng để diễn tả một sự bắt buộc, chắc chắn hoặc là một sự cần thiết. Có nghĩa là một nghĩa vụ hành động, đó là nghĩa vụ bạn bắt buộc bạn phải làm, thì bạn sẽ dùng must have to. For example, we have you must go to the doctor. Bạn phải đi khám bác sĩ, bạn bệnh nặng lắm rồi, bạn phải đi khám bác sĩ. Now, I have to clean my room. Phòng của tôi dơ lắm rồi, tôi không lau không được, so tôi phải dọn phòng của tôi. And Sarah has to go home before 9 p.m. because her parents didn't allow her to stay out late. So she has to be home before 9 p.m. Okay? So, ở đây thì chúng ta thường thấy rằng là nếu như bạn dùng chủ ngữ như là I, you, we, they, đặc biệt ha, I, you, we, they thì các bạn sẽ dùng have to. Còn đối với ngôi số 3 như là he, she, it và danh từ số ít thì các bạn sẽ đổi thành has to. Nhớ ha. Now, the next group we have is ought to and should. Okay, ought to and should usually express a recommendation or moral obligation. Thì thường các bạn dùng ought to and should để thể hiện cái sự gọi là các bạn hướng dẫn cho họ, các bạn cho họ lời khuyên ha, một cái sự giới thiệu khuyên nhủ, hoặc là một cái nghĩa vụ nhưng mà nó không có quá nặng nề, không buộc bạn phải làm, chỉ là một lời khuyên thôi, thì các bạn sẽ dùng ought to và should ha. Ví dụ nè, you should stop smoking. Bạn nên dừng hút thuốc lá đi, bởi vì hút thuốc lá sẽ không có tốt cho sức khỏe của bạn ha. So you should stop smoking, or you ought to stop smoking. He should drive more carefully. Anh ấy nên lái xe một cách cẩn thận hơn. So we will use should and ought to, okay? So as you can see, we will use have to and must in a higher level of obligation. Nếu mà cái việc đó nó bắt buộc ha, nó phải làm và nó quan trọng thì các bạn sẽ dùng must have to. Còn nếu nó không phải là một việc bắt buộc mà các bạn làm nó bởi vì các bạn nên ha, một lời khuyên nhủ, một lời giới thiệu các bạn nên làm việc đó, thì các bạn sẽ dùng should hoặc là ought to, okay? Now, we also have the negative form of how we can put these forward in a sentence. Let's look at this table. Okay, you have must, and in negative form you say must not or mustn't. Okay, bây giờ chúng ta sẽ đi đến những cái thể phủ định khi mà bạn dùng những cái loại từ này. Đối với must, chúng ta có must not, mustn't. For example, you must not go to school late. Bạn không được đi học trễ. Okay. Now for have to, we have don't have to or doesn't have to. Các bạn nhớ thì have to các bạn sẽ phải chia theo ngôi. I, you, we, they thì là don't have to, mà he, she, it thì là doesn't have to. Okay. Now she doesn't have to leave the office at 6 p.m. Cô ấy không cần phải rời phòng làm việc, văn phòng vào lúc 6 giờ ha. Now ought to, we have ought not to or oughtn't to. Okay, you ought not to have a party this weekend. Bạn không nên tổ chức một buổi tiệc vào cuối tuần này. Now we have should not or shouldn't. Okay, my sister shouldn't call her teacher. Chị của tôi không nên gọi cho thầy giáo viên của cô ấy. Okay, so remember that we have 4 kinds of negative forms for each word. You need to remember, right? Because this one is special. You need to add do, does. Okay, don't, doesn't. And this one you have not in between. Okay, between ought and to in the middle. Okay, so a few things for you to remember.